Có một chuyện rất kỳ lạ. Chỉ cần trên mâm cơm thiếu đúng một món, cả bữa ăn của tôi coi như hỏng. Tôi từng nghĩ đó chỉ là sở thích. 9 năm sau tôi mới biết, nó hoàn toàn không phải chuyện ăn uống. Tôi đã mất rất nhiều năm mới hiểu, vì sao một chuyện nhỏ như vậy lại phản ánh gần như toàn bộ tính cách của mình. Và điều tôi nhận ra sau đó khiến chính tôi cũng bất ngờ. Tôi vẫn nhớ rất rõ. Chiếc mâm inox đặt giữa bàn. Mâm cơm nhà tôi ngày trước bao giờ cũng phải đủ 3 món. Một món thịt hoặc cá kho, một đĩa rau luộc và một món xào. 3 món ấy phải được bày ra đúng vị trí quen thuộc trên bàn, không thiếu món nào. Chỉ cần một hôm mâm cơm vắng đi một món, dù là món xào đơn giản nhất, trong lòng tôi lại dấy lên một sự khó chịu rất khó gọi tên. Không hẳn là giận, cũng không hẳn là buồn. Nó giống như một cảm giác thiếu hụt, một sự bất an nhỏ len vào ngay từ miếng cơm đầu tiên, âm thầm đi theo suốt cả bữa ăn dù tôi không nói ra. Tôi nhớ rất rõ cái cảm giác đưa mắt lướt qua mâm cơm trước khi ngồi xuống, gần như một phản xạ. Đủ 3 món chưa? Có thịt chưa? Có cá chưa? Rau đâu? Chỉ mất vài giây, nhưng vài giây đó quyết định cả tâm trạng của tôi trong suốt bữa ăn. Nếu đủ, tôi ăn thoải mái, nói chuyện vui vẻ. Nếu thiếu, dù chỉ một món, cả người tôi như trùng xuống một chút, và tôi ăn trong một trạng thái không thật sự ở đó. Đầu óc cứ lấn cấn với cái điều đang thiếu. Không chỉ đủ món, các món ấy còn phải nhiều. Thịt kho phải đầy tô, rau phải đầy đĩa. Xào cũng phải một đĩa lớn. Ăn không hết cũng được, nhưng phải nhiều thì tôi mới thấy yên tâm. Tôi nhớ có những bữa cơm dư lại gần một nửa. Đồ ăn phải cất vào tủ lạnh rồi hôm sau hâm lại. Nhưng lúc bày biện, tôi vẫn muốn mâm cơm phải đầy, không được vơi. Cái sự yên tâm ấy rất lạ. Nó không đến từ việc tôi sẽ ăn hết chỗ đó. Nó đến từ việc nhìn thấy sự dư dả bày ngay trước mắt. Như thể chỉ cần nhìn thấy nhiều là đủ, còn ăn được bao nhiêu lại là chuyện khác. Và bữa nào cũng phải có cả thịt lẫn cá, thiếu một trong hai. Tôi lại thấy trong bữa ăn có gì đó chưa trọn vẹn. Dù mâm cơm vẫn còn rau, còn món xào, chẳng ai đói cả. Nhưng với tôi, thiếu thịt hoặc thiếu cá giống như thiếu đi một phần đảm bảo nào đó. Tôi không giải thích được cho ai hiểu vì sao, kể cả tự giải thích cho chính mình cũng không xong. Chỉ biết rằng thiếu một trong hai thứ đó, bữa cơm với tôi trở nên nhạt nhẽo, dù thực ra hương vị chẳng thay đổi gì mấy. Có một điều riêng nữa. Tôi bị dị ứng với đồ biển, cá biển, tôm, cua đều không ăn được. Vì vậy chén nước chấm của tôi lúc nào cũng phải để riêng, không ai được chấm chung vào đó. Đó là một quy tắc bất thành văn trong bữa ăn, và tôi luôn để ý xem có ai vô tình chấm nhầm vào chén của mình không. Có khi đang ăn, thấy đũa của ai đó khẽ chạm vào chén nước chấm của mình, tôi giật mình, hỏi ngay xem đũa ấy vừa gắp món gì. Ban đầu là lo cho sức khỏe thật, sợ dị ứng nổi lên. Nhưng dần dần, cái sự cẩn trọng ấy trở thành một phản xạ căng thẳng hơn mức cần thiết, như thể chén nước chấm đó là một lãnh địa riêng không ai được bước vào. Trong tủ lạnh, trái cây và nước ép cũng phải luôn có sẵn. Bất cứ lúc nào tôi thấy thích ăn, tôi mở tủ lạnh lấy ra ăn. Không cần biết đã gần bữa chính hay chưa, không có một giới hạn nào cho việc đó. Ăn uống với tôi khi ấy không có điều độ. Thích là ăn. Có hôm vừa ăn cơm no xong, thấy trong tủ có hộp nước ép mới. Tôi vẫn lấy ra uống, không phải vì khát, chỉ vì nó ở đó và tôi thích. Cái sự tùy tiện ấy, tôi từng nghĩ là một điều rất bình thường, thậm chí là một biểu hiện của việc mình đang sống thoải mái, không phải kiêng khem gì. Nhìn lại, tôi nhận ra tính tình của mình lúc đó cũng đi liền với cách ăn uống ấy. Tôi khá nóng nảy. Trong nhiều chuyện, tôi không chịu để mình thiệt. Trong đầu tôi luôn có một phép tính ngầm, làm sao để phần lợi nghiêng về phía mình nhiều hơn, dù là chuyện lớn hay chuyện rất nhỏ nhặt trong nhà. Mâm cơm đầy đủ, nhiều món, nhiều số lượng, chỉ là một trong rất nhiều chỗ mà cái tâm ấy thể hiện ra.
Tôi không nghĩ mình tham lam. Tôi chỉ nghĩ mình đang sống đúng theo ý thích và nhu cầu của bản thân, thế thôi. Cái ranh giới giữa nhu cầu thật và đòi hỏi từ tâm chấp trước. Lúc đó tôi chưa bao giờ phân biệt được. Phản ứng đầu tiên của tôi, mỗi lần bữa cơm thiếu món, là khó chịu ra mặt. Có khi tôi im lặng nhưng vẻ mặt đã nói thay lời. Có khi tôi buột miệng hỏi, sao hôm nay không có món này, không có món kia. Tôi không nghĩ đó là một đòi hỏi quá đáng. Tôi nghĩ đơn giản là mình thích ăn ngon, thích ăn đủ, và người khác nên hiểu điều đó. Cái khó chịu ấy đến rất tự nhiên, đến mức tôi chưa từng dừng lại để hỏi nó từ đâu ra. Nó giống như một phản xạ đã ăn sâu, xuất hiện trước cả khi tôi kịp nghĩ ngợi gì. Sau khi bắt đầu tu luyện, tôi mới có dịp nhìn lại chuyện ăn uống của mình theo một cách khác. Không phải nhìn để trách bản thân, mà nhìn để hiểu. Tôi để ý thấy, mỗi lần mâm cơm thiếu một món, cái khó chịu dâng lên trong tôi không thực sự vì thiếu chất dinh dưỡng hay thiếu một hương vị cụ thể. Nó giống một nỗi sợ nhỏ hơn, sợ không đủ, sợ thiếu thốn, sợ phần của mình bị bớt đi. Cùng một nỗi sợ ấy, tôi cũng thấy nó trong cách mình tính toán để không bị thiệt trong những chuyện khác của cuộc sống. Ăn uống chỉ là nơi nó lộ ra rõ nhất, vì đó là chuyện diễn ra mỗi ngày, 3 bữa, không thể tránh né. Tôi bắt đầu quan sát kỹ hơn từng lần cái khó chịu ấy xuất hiện. Nó không chỉ có ở mâm cơm nhà mình. Ra quán ăn cũng vậy, gọi món mà thấy phần ăn ít, tôi cũng thấy hơi hụt hẫng, dù đã no. Đi ăn cùng người khác, nếu phải nhường phần ngon hơn cho người kia, trong lòng tôi cũng dấy lên một chút tiếc, dù ngoài miệng vẫn nói không sao. Nhìn những khoảnh khắc nhỏ ấy nối lại với nhau, tôi mới thấy chấp trước vào ăn uống của mình không đơn thuần chỉ là thích ăn ngon, ăn no. Nó là một nỗi sợ bị thiệt, chỉ mượn chuyện ăn uống để lộ ra hàng ngày. Tôi cũng nhận ra, việc phải để riêng một chén nước chấm cho mình, dù xuất phát từ dị ứng thật, dần dần cũng trở thành một thói quen mang tâm lý phân biệt. Đây là phần của tôi, không ai được chạm vào. Ban đầu là vì sức khỏe, nhưng tôi để ý thấy mình giữ ranh giới ấy còn cẩn thận hơn cả mức cần thiết. Cái gì thuộc về mình, tôi giữ rất kỹ. Có lẽ nếu không nhìn lại, tôi sẽ mãi cho rằng đó chỉ là sự cẩn thận cần có, mà không nhận ra bên dưới nó còn có một lớp tâm lý khác, muốn phân định rạch ròi cái gì là của mình. Việc ăn uống không điều độ, hễ thèm là mở tủ lạnh lấy ăn, cũng vậy. Tôi từng nghĩ đó chỉ là một thói quen sinh hoạt bình thường. Nhưng nhìn kỹ hơn, tôi thấy đó là một kiểu chiều theo ý thích của bản thân ngay khi nó vừa khởi lên, không có một chút cân nhắc hay tiết chế nào. Muốn là làm, thích là ăn. Cái tâm ấy, nếu chỉ dừng ở chuyện ăn uống thì có vẻ vô hại, nhưng nó cũng chính là cái tâm khiến tôi khó chịu khi phải nhường nhịn ai đó, khó chịu khi phải chờ đợi, khó chịu khi mọi thứ không theo đúng ý mình. Ăn uống chỉ là một cánh cửa nhỏ. Nhưng nhìn qua đó, tôi thấy được cả một cách sống. Tôi không nhớ rõ mình đã buông bỏ chấp trước này từ lúc nào. Nó không đến như một khoảnh khắc bừng tỉnh, mà đến rất chậm, qua từng bữa cơm một. Có những hôm tôi bắt gặp lại cảm giác khó chịu cũ khi mâm cơm thiếu món, nhưng lần này tôi nhận ra nó ngay khi nó vừa khởi lên, thay vì để nó điều khiển vẻ mặt và lời nói của mình. Nhận ra rồi, nó cũng nhẹ đi rất nhanh. Có lần tôi còn tự thấy buồn cười với chính mình, chỉ vì thiếu một món xào mà mặt mày đã khó chịu, trong khi thức ăn trên bàn vẫn còn thừa thãi. 9 năm sau khi bắt đầu tu luyện, tôi thấy mình sống đơn giản hơn hẳn trong chuyện ăn uống. Ở nhà cũng như khi ra quán, tôi không còn đòi hỏi món này phải có, món kia phải đủ. Một bữa cơm chỉ có một món, tôi vẫn ăn ngon miệng như thường. Cái cảm giác thiếu hụt năm nào, giờ hiếm khi xuất hiện, và nếu có thoáng qua, tôi cũng nhận ra nó nhanh hơn rất nhiều. Chén nước chấm vẫn để riêng, vì dị ứng vẫn còn đó, nhưng cái cảm giác canh chừng căng thẳng ngày xưa thì đã lắng xuống từ lúc nào tôi cũng không rõ. Hôm nay,
Tôi đứng nhìn món mình vừa nấu xong. Chỉ là một món đơn giản, không cầu kỳ như trước. Nhưng lạ là tôi lại thấy nó ngon, và ăn vào thấy no bụng, thấy đủ, không thiếu thứ gì. Tôi ngồi xuống bàn, ăn chậm rãi, không còn để ý xem mâm cơm có đủ 3 món hay không, có nhiều hay có ít. Cảm giác đủ đầy ấy, hóa ra không nằm ở số lượng món ăn trên bàn, mà nằm ở một chỗ khác, gần với mình hơn nhiều so với những gì tôi từng nghĩ. Nếu hôm nay trên mâm cơm của bạn chỉ còn một món, điều đầu tiên xuất hiện trong lòng bạn sẽ là gì? Có lẽ, câu trả lời ấy không chỉ nói về bữa cơm, mà còn nói rất nhiều về chính chúng ta. Nếu bạn từng có một khoảnh khắc nhận ra điều tương tự, mình rất muốn đọc câu chuyện của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn bạn đã xem video. Hẹn gặp bạn trong các video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.